em trên đường đi xe nắng quá ngay tại giữa sa mạc luôn, tấp vô uống nước, ngồi chờ uống trà sữa mọi người, trà sữa Ấn Độ. Chạy một hồi rất là lâu thì mới có một cái quán tạp hóa bình dân như vậy. Mình vô đây mình uống trà sữa. Trà sữa Ấn Độ là luôn luôn họ làm nóng như thế này nè. Quá nắng cho hôm nay luôn. Bây giờ là mình phải quay về trung tâm của Bikaner, nhưng mà phải mất hết khoảng tầm 1 tiếng đồng hồ nữa, đi 30 cây số. Rất là nắng mọi người, nhìn nè, rất là nắng mọi người. Thì ở đây hầu như nó không có cây cối gì nhiều và dân cư nó cũng rất là thưa thớt, và hầu hiện tại là xa lên xa lắc luôn rồi. Ngoài đường chỉ có mấy đứa nhỏ nhóc rồi. Thật sự những cái đi tới chỗ này mình mới thấy được cái cảnh tượng kiểu như nó quay về kiểu như 50-70 năm trước. Mình thấy được cái cảnh 50-70 năm trước. Những cái vật dụng ở đây nó thô sơ và xe cộ thô sơ. Rồi những thứ nó rất là đơn giản luôn. Mấy cái quầy xay nước mía, rồi mấy cái quầy bán bánh, rồi mấy đứa nhỏ nó đi chân đất ngoài đường. Đây, ở ngoài đường sẽ có những cái ông lão đi như thế này. Rồi mấy cô, mấy người lớn tuổi đó nằm lê lết ở ngoài đường rất là nhiều nha. Mấy đứa nhỏ chơi kìa, chơi tẹt lon bên đường bên kia. Và đi rất là xa xôi mới có được 1-2 cái chỗ bán nước hay là cái chỗ nghỉ chân. Trà sữa Ấn Độ quá ngon. Oh, they have the ginger inside. Ginger inside, right? Oh. Good steak. Good. I like Indian music. Indian music, like chai music. Quá đã luôn. Nhìn. Trời đang nóng, ở ngoài sa mạc trời đang nóng gần 40-50 độ. Đi uống trà nóng. Trời lạnh này đi uống. Trời lạnh thì uống nước đá, mà trời nóng thì uống trà nóng. Hello. Hi. Hello. Mình ghé vô một cái cửa hàng địa phương để mà mình ăn trưa, tìm món gì đó hợp lý ăn. Thấy chỗ này người ta nói là hợp vệ sinh sạch sẽ, quán xá ngồi đàng hoàng, đỡ phải ngồi ngoài đường. Hello. Some food? Yeah, fruit. Yeah. Which? Did you take gatta sabji? Roti. हाँ. 100 रुपए की. भैया. Okay. भैया. No spicy. You call for me. No spicy. Dal. Which one? Dal. You want dal? It's not spicy. Okay, this. No. Have the chicken. Have chicken. Chicken have. Here no chicken. Okay. भैया मन थोड़ी गट्टे सब्जी डालो. Mình kêu một phần bánh roti với lại cái gì đó vàng vàng mình không biết. Kêu ăn đại buổi trưa thôi mọi người. nhìn cái chi mà chết. Nhìn chán ghê luôn. Mình cứ cầm cái camera đi đâu là bắt đầu đưa cái mặt vô à. ये वीडियो किस लिए बना रहे हो भैया? Hả? किस लिए बना रहे हो? No Hindi, I don't understand, sorry. क्या कह रहे हो? हेलो. अरे बस हो गया. Ok cầm. Mới gọi ra một cái món ăn không có biết là cái gì, kêu là sandri, với lại ăn với lại bánh This is dal. bánh roti và Dal. cái gì vàng vàng đây, chắc là cũng là cà ri thôi mọi người. Đây, nói chung đồ Ấn Độ là mọi người phải chấp nhận cái sự vàng vàng ở trong đó nha. You like?
Yes, it's good. No. This is spicy. Các bạn để ý người Ấn người ta ăn á, người ta sẽ không ăn tay trái nha. Cỡ nào người ta cũng sẽ không bóc tay trái vô. Mình cũng vậy, bắt chước. Mà kêu mình đựng tay trái. You don't like it spicy. Không lời spicy. Okay. Đây là một cái quán địa phương nha mọi người, là quán địa phương. Và nó là You can give it to me. và nó là một cái quán địa phương đặc trưng của người Ấn, người ta đi làm về ta ăn hàng ngày. Đường phố cũng có những quán này, nhưng mà để bảo đảm sức khỏe và những chuyến đi dài thì nên vào các quán ăn có uy tín chút xíu. Mình nhờ anh bạn chạy xe Grab nè, họ hỏi để mà chở vô mấy cái quán ăn, đôi khi nhìn sạch sẽ mà ăn không có bị người đi Ấn Độ không nên ý được, không nên gặp cái gì ăn cái đó, gặp gì review đó là chết nha. Mình nói thiệt á, thấy ham gặp cái gì ăn cũng thử rồi review cái đó là chết luôn. Hãy thương lấy mình. Mình review cho mọi người ăn mấy cái món này thì theo mình, khẩu vị của mình chắc là ok. Nhưng mà cái món này mình thấy ok nè, cái món này hơi cay mọi người. Cái món này nó hơi cay nha. Nè, cái này hơi cay, món này ngon. Cà ri. Nói chung là không tránh nổi cái mùi cà ri đâu. Tất cả mọi thứ đều phải cà ri nha. Tất cả mọi thứ đều phải ăn cà ri. It's not spicy. Yeah, good. You should. Hello, chào tất cả mọi người buổi chiều. Thì hiện tại thì Khang đang có mặt tại Bikaner, được gọi là thành phố của những con bò và những con chó. Tại vì lý do vì sao? Tại vì ở đây bò chó rất nhiều mọi người, nhiều quá trời nhiều luôn, mà nó nằm ở ngoài đường, nó ỉa đái kinh khủng và nó một cách an nhiên tự tại. Hồi đó thì mình đi Ấn Độ rồi, mình đi cũng nhiều thành phố rồi, nhưng mà mình thấy duy nhất cái thành phố này bò chó rất nhiều. Thần bò ở ngoài đường nó đông. Và bây giờ thì mình đang đi bộ qua một cái con phố cổ để mà tham quan. Thì trên cái lối đi bộ của mình thì mình thấy mấy cái nhà cổ như vậy rất là nhiều nè. Và mình thấy mấy cái nhà cổ như vậy rất là nhiều nè, giống như ở Varanasi. Nhưng không, ở đây rất nhiều chó nha mọi người. Chó rất nhiều. Bên này có dê. Hầu như là rất nhiều chó và nhiều bò ở ngoài đường. Và con nào con nấy ở đây nó mập, rất là mập. Nó nằm u nu à. Mà nó nằm ở ngoài đường á, xe chạy qua chạy lại nó mặc kệ luôn. Người ta chạy ngang, người ta phải né nó. From Vietnam. Vietnam. Ui giời ơi. Dê. Quá trời nó ỉa. Trời ơi. Mình đi phải nhìn dưới đất người, cất chiều quá. Trời ơi. Ở đâu mà gia súc ở ngoài đường quá trời vậy trời. Cứ cách vài mét là có con chó, cách mà vài mét là có con bò hả? Vậy sao sống được không biết. Ở đây sắp có lễ hội gì, thấy mấy chị em phụ nữ ở đây người ta ăn mặc rất là đẹp. You going to be on YouTube? Yeah, YouTube. Wait. On which channel? You see the vegetable, right? Vegetable. On which channel?
cái chỗ phố cổ này thì người ta đang tổ chức một cái lễ hội gì đó thì mình không có rõ. Tuy nhiên mình cũng không có hỏi, họ chỉ nói là cái lễ hội gì đó thôi. Và giống như có một cái kiệu đây và đưa lên trên xe. Và thấy rất là nhiều người phụ nữ họ ra đường, họ vui mừng, nhảy nhót. Ôi! Hello. No, no, no. ID, Facebook, YouTube. क्या नाम से? YouTube. YouTube. Ngay cái chỗ này đẹp ghê luôn nè. Và ở đây là được theo mình biết là được xây dựng khoảng 500 năm rồi. Đây là cái thành phố cổ được xây dựng được 500 năm. Thì cái kiến trúc ở đây nó vẫn còn giữ mãi ở đây. Cũng không có sơn phết lại, nó chỉ trường tồn theo thời gian vậy, nhưng mà nhìn rất là đẹp nha mọi người. Và hồi xưa là nó được điêu khắc rất là chi tiết nè. Và mình không biết là người ta có phục dựng lại cái gì đó không, nhưng mà mọi thứ nhìn nó rất là cổ xưa đẹp và sẽ được xây dựng rất là chắc chắn. Tới với cái thành phố này thì không quên check in cái chỗ này, vì cái chỗ này nó là biểu tượng của cái thành phố Bikaner. Tất cả mọi thứ ở đây trong cái khu này là người ta ở được cho mọi người, chứ không phải nó cổ mà người ta bỏ nó đâu. Nó cổ như vậy, người ta vẫn sinh sống và ở bình thường mấy trăm năm rồi, từ đời này truyền sang đời khác. Và có một điều mình biết ở Ấn, cái nhà người ta nha, người ta xây bằng cái gạch nó rất là chắc. Các bạn có thể thấy được cái nhà xây bằng cái gạch này nè. Cái gạch này xây mà mới từ năm này qua năm nọ nó sẽ không nứt, không nẻ gì hết. Và cái gạch này nó là cái gạch đặc. Nếu mà ở trong cái nhà mà không có gió, không có quạt á, thì sẽ cảm nhận được cái nhà này rất là nóng, nhưng mà nó rất là chắc chắn mọi người. Rất là chắc, tượng trưng như những cái nhà như thế này. Vậy như mấy cái khách sạn đồ người ta vẫn làm ở trong cái khu này là người ta làm theo kiểu cổ như thế này nè. Mà cái khách sạn này kiểu như lâu đời lắm rồi, nhìn không phải là đồ cũ người ta bỏ đâu nha, mà người ta vẫn có khách ra vô ở bình thường và vẫn sinh hoạt bình thường. Các bạn thấy là ở bên trong sẽ thấy được xe ở trong. Ở đây cũng có một con chó nó đang nằm. Và những con chó ở trong đây nó rất là mập, chỉ ăn mà ngủ thôi. Nhìn mấy cái nhà này thì có vẻ như là không có quen mấy. Tuy nhiên thì nó là một cái biểu tượng của cái thành phố này. Nhìn thì nó thấy cũ kỹ, nó là biểu tượng đó mọi người, là biểu tượng. Và biểu tượng của thành phố này đó là bò và chó nữa, rất nhiều dã man. Và thành phố này với lại cái thành phố Varanasi, so với cái thành phố này thì thành phố này nó nhiều bò chó hơn nè. Hình như nó là một cái vùng rất là xa xôi rồi. Vậy nên là cuộc sống người dân ở đây họ cũng bươn chải á, rồi cũng khó khăn nhiều. Vậy nên là mấy con bò con chó ở đây người ta thả rong ngoài đường. Bên trong cái chỗ này người ta cũng có sinh hoạt buôn bán. Ôi trời ơi, ở đây là thần bò nha mọi người, đây là thần bò ở Ấn Độ. Thì người Ấn họ rất là tâm linh về con bò và con chó. Ví dụ con bò ở Ấn Độ không ai được đụng vào nó, mặc dù nó có thể ra ngoài đường, nó làm nó đứng nó nằm gì á, không ai được đụng với nó, trừ khi nó đứng vậy nó đi. Đó gọi là được rồi. Ôi trời, ghê quá. Tí nữa là nó đụng mình. Mấy con bò này đó mà nó đụng vô mình á là mình sẽ có chuyện nha, chứ không phải là nó có chuyện đâu. Nó đụng vô mình á là ví dụ mình có chuyện gì thì mình tự lo, còn nó mà có chuyện gì á mình sẽ chịu trách nhiệm trước pháp luật. Nhưng mà mình thắc mắc một điều, ở đây mình không thấy cỏ ở đâu, không thấy rơm ở đâu, thì con bò này nó chỉ ăn rác ở ngoài đường mọi người. Đây là thần bò. Người Ấn Độ họ quan niệm là con bò là con vật linh thiêng, vậy nên họ cũng không có ăn bò.
Thì cái lễ hội này theo mình nghĩ là sẽ thiên về phụ nữ hơn. Thì mình thấy rất là nhiều những người phụ nữ, rồi người phụ nữ cao tuổi và trung tuổi, trẻ tuổi, nhỏ tuổi đều đứng ở đây xếp hàng. Mỗi tiểu bang ở Ấn Độ sẽ có những phong tục khác nhau. Ở New Delhi khác, ở Kolkata khác, ở Varanasi khác, ở Rajasthan, ở Jaipur, Jodhpur. Ấn Độ nó rất là rộng lớn, mọi người, rất là siêu rộng, vậy nên là mỗi tiểu bang mỗi khác nhau và đôi khi nó cũng sẽ có những cái gương mặt khác nhau. Giống như ở đây, người phụ nữ ở đây họ sẽ mặc đồ khăn quấn vào đầu, rồi quần áo rất là đủ màu. Coi cho con bò nó đi qua, mọi người thấy không, con bò nó đi ngang qua thì tất cả mọi người ở trong lễ hội này, dù có lễ hội lớn nhỏ gì cũng phải né nó ra, không có chạm vào nó, không có được đánh nó, không được đuổi nó đi. Nó đi qua là nó sẽ có quyền chiếm hết cái khu này luôn. Ở trong đây nó sẽ có những cái con hẻm, nó chia nhỏ ra rất là nhiều và không có con hẻm nào trống hết. Tất cả các con hẻm đều được tận dụng để ăn, ở, mua, bán và sinh hoạt. Tất cả mọi thứ ở trong này đều được tận dụng một cách tối đa. Nhưng có một điều mình rất là thích là ở đây nó đỡ xe, đỡ bụi bặm hơn mọi người. Nguy hiểm quá. Trời ơi, để nó cái sừng, trời, mấy con bò cái sừng nhọn như vậy mà để nó ở ngoài đường nó hút người ta. Ở cái chỗ như thế này nè mọi người, người Ấn họ cũng tâm linh lắm, do con bò là cái linh vật ở Ấn Độ, vậy nên khi mà con bò đứng trước nhà thì họ cũng không có đuổi đi, và con bò nó ỉa ra, nó đi phân ra mọi người, thì họ sẽ nghĩ đó là một cái điều may mắn và tài lộc trong kinh doanh mua bán. Vậy nên các bạn sẽ thấy trước nhà rất là nhiều mấy cái bãi cứt như vậy nè, cứt bò quá trời luôn nè, thì họ không có hốt, tại vì họ mặc định ở trong đầu nếu như con bò nó đi ngang, hay con chó nó đi ngang, nó sẽ ỉa rồi trước nhà rồi này kia, nó đái ỉa trước nhà, thì họ sẽ nghĩ đó là một điều rất là may mắn, cho nên họ cứ để cho nó khô luôn, mưa dầm thấm lâu vậy đó. Hết cuối ngày thì người ta sẽ dọn, chứ sáng ra mà con bò nó đi ngang, nó có ỉa vô nó ỉa đầy sân thì cái đó cũng là điều may mắn mọi người. Bởi vậy đi ra ngoài đường ở Ấn Độ thì sẽ gặp rất là nhiều phân bò, phân chó. Đây nè, tượng trưng cho mọi người xem nha. Mình nói ở đây là nói có sách mắc có chứng luôn nè. Trước nhà ở ngay cái cửa nhà, và ngay tại đây có một bãi cứt bò.
Mấy người này đi dự cái lễ hội không lo dự mà phái cái camera mình lắm. Cứ kêu mình quay thôi. Gặp mình để cái kêu mình đúng không ạ? Uống nước dừa đi. One coconut please. Thank you. Rupee. 7 rupee. 70. Xin mời mọi người uống nước dừa tại thành phố Bikaner. Thành phố có những con bò. Chỉ có 70 ruby cho một cái dừa. 7 nhân 3 là 21 ngàn. Quá đã. Mình là khách du lịch duy nhất tại thành phố này. Từ hôm qua tới giờ mình đi lang thang ngoài đường chưa thấy ăn, chưa thấy một thằng nước ngoài nào đi du lịch tại thành phố này. Hôm qua giờ chỉ thấy mình lang thang ở đây. Hiện tại cũng thấy đang bầu cử cái gì nè, người ta dán mấy cái băng rôn ở trên rất là nhiều. Ở đây như bầu cử tự do hay sao ta, dán lên rất nhiều nè, mấy cái đại biểu quốc hội gì. Wow. Ui giời ơi. Cái con hẻm có tí xíu ha, bóp kẹn ính nổi. Đây, người và bò sống chung đây. Tất cả đây là thần linh tại Ấn Độ. Trời ơi, ở đây mấy con bò nó ăn mà nó không ăn cỏ mà nó ăn rác không mọi người, ăn rác mà nó mập bự ghê không nè. Và kiểu như nó nằm biếng lắm, nó ăn rác rồi này kia xong rồi nó nằm ngủ ăn nằm biếng lắm. Sao mà để rác dữ vậy? Bán buôn ngay cái chỗ rác. Wow, trời ơi, bóp kèn quá. Chó nhiều dữ ta, để ngoài đường không biết nó cắn người không trời. Nhưng mà đi như vậy mình hiểu được mọi người, cuộc sống nó sẽ có những cái này cái kia, có cao có thấp, gọi là cuộc sống muôn vì sao. Rất là nhiều vì sao trên cuộc đời mà mình chưa biết được, thì có thể tính đến Ấn Độ. Kiểu như ở đây người ta quen bóp kèn rồi, kiểu như đi ngoài đường ngứa tay bóp chơi vậy, không ai cũng bóp chơi vậy thôi. Trời ơi, đống rác, đống cất ở đây. Ui, trước cái nhà bự luôn, cái nhà này là cái nhà cổ, nhà giàu nè, cái nhà giàu tại thành phố này nè. Mà sao trời ơi để rác như vậy nè trời, rác dữ vậy sao mà sống trời. Phải chi mình dọn dẹp á, mình ở cho nó có chất lượng không, vậy rồi nó bốc mùi lên mỗi ngày, kiểu như mình hít kiết mọi người, hít kiết cái nó sẽ kiểu như là hít cái mùi đó nó sẽ quen luôn. Từ mấy bữa đầu tiên mình qua đây cái mình nghe nó hôi từ từ nó sẽ quen với cái mùi đó luôn, mình không có biết cái mùi đó đang hôi. Ở đây cũng sẽ có cái vòi nước như thế này nè, đó, cái vòi nước nó sẽ lọc từ ở trong nhà lọc ra và người ta sẽ lấy cái nước này người ta uống, đi đường uống. I'm from Vietnam. Okay. You Muslim? Hindu. Namaste. Chilled water. Water. Okay. Chilled water. Namaste. Tell me your country. From Vietnam. I'm from Vietnam. Yeah. My first time here, so I walk around here to see the view and how people live here. Yeah. You live here? You live in Bikaner? Bikaner. Old city. Yeah, old city. Old city. Bikaner city. Bikaner city. How about compared to with Varanasi? Varanasi and Bikaner is the oldest city in India, right? Varanasi, Bikaner, Choti Kashi. Mm-hmm. Choti Kashi, Bikaner, Varanasi. Choti Kashi. Bikaner and Varanasi. Vậy là Varanasi, Bikaner, Choti Kashi.
Bikaner, Sautikashi và Varanasi là 3 thành phố cổ nhất tại Ấn Độ. Và mình đã đi được 2 thành phố cổ nhất tại Ấn Độ, cổ xưa nhất luôn mọi người. Thank you. Thank you so much. Thank you for your information. Thank you. Bạn thấy cái này nó cổ lắm nhưng mà không nghĩ là sẽ cổ tới như vậy. Làm sao những công trình hồi xưa mà người ta xây mà để tới bây giờ không nứt nẻ luôn, rất chắc chắn. Tính ra những cái đồ hồi xưa mọi người nó rất là bền. Những cái gì mà xuất phát từ những cái người hồi xưa họ làm ra rất là bền. Giống như những chiếc xe cộ hồi xưa để tới bây giờ vẫn còn xài được. Tuy nhiên mấy cái xe bây giờ sản xuất ra xài tới thời gian nó sẽ hư, nó có hạn sử dụng hết rồi. Ôi rác dữ rồi trời ơi. Đây ở bên trong mọi người sẽ thấy được sẽ có người ở bên trong bình thường, phụ nữ ở trong. Wow, bò ở đâu mà nhiều dữ vậy trời, ngay chỗ này hả trời, nhiều kinh khủng. Đâu mà nhiều dữ vậy ta.